Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
sắc vàng của hoa dã quỳ, sắc đỏ của hoa mơ lan đã mang lại cho miền đất này gương mặt mới của ấm no, hạnh phúc, bình an. Trời Tây Nguyên say, hồ trong nước xanh, Trường Sơn xa xanh, một ngàn cây xanh. Bài ca Tây Nguyên em yêu trọn đời, cầm tay anh đưa em đi trên đường dài. Thank you.
trời và con người Tây Nguyên. Tất cả các nghi lễ trong năm, từ lễ khổi tai cho trẻ sơ sinh đến lễ bỏ mẹ, lễ cúng máng nước, lễ mừng cơm mới, lễ đóng cửa kho, lễ đóng trầu đều có tiếng chiêng. Tiếng chiêng dài hơn đời người, tiếng chiêng nối liền kết dính những thế hệ. Tài sản vô giá. Âm nhạc cổng chiêng Tây Nguyên không những